Xin chào quý nhà đầu tư đến với chương trình Mass Talk Live, talk show đầu tuần được tổ chức bởi công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Và tôi là Ngọc Trung, hân hạnh đồng hành cùng quý vị trong bản tin sáng ngày hôm nay, ngày 15 tháng 12, 2025. Và để mở đầu chương trình, mời quý vị hãy xem video điểm tin thị trường tuần qua. Với chủ đề ngày hôm nay, tìm điểm cân bằng sau khi thị trường điều chỉnh. Thì với khách mời ngày hôm nay của chúng ta, đó chính là chị Trần Thị Ngọc Hòa, là chuyên viên phân tích cấp cao của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng với chị Hòa thảo luận về chủ đề này và xem đánh giá góc nhìn thị trường trong tuần sắp tới như thế nào. Vâng, xin chào chị Hòa. Xin chào Trung, xin chào quý nhà đầu tư. Vâng, tâm điểm của thị trường tuần qua đến từ cuộc họp của Fed khi Fed đã đánh dấu lần thứ 3 hạ lãi suất liên tiếp về mức 3,5 cho đến 3,75%. Thì chị Hòa có đánh giá như thế nào về diễn biến của cuộc họp Fed vừa rồi và liệu cái quyết định cắt giảm lãi suất vừa rồi có tác động như thế nào đến chính sách của Việt Nam hay không? Cảm ơn câu hỏi của Trung ha. Thì trong cái cuộc họp tháng 12, đúng như kỳ vọng của thị trường thì Fed đã cắt giảm 25 điểm cơ bản, đưa lãi suất về mức 3,5 đến 3,75%, trong bối cảnh là lạm phát vẫn đang hạ nhiệt và rủi ro ở trên thị trường lao động vẫn gia tăng. Và một điểm đáng chú ý đó là Fed sẽ bắt đầu mua trái phiếu kho bạc kỳ hạn ngắn kể từ ngày 12 tháng 12 sau khi mà kết thúc chương trình thắt chặt định lượng từ ngày 1 tháng 12 vừa qua. Và cũng trong cuộc họp này thì biên bản dự phóng về nền kinh tế của FOMC cũng cho thấy rằng là so với dự phóng của tháng 9 trước đó thì dự phóng tăng trưởng GDP được điều chỉnh tích cực hơn, cùng với là tỷ lệ thất nghiệp thì vẫn giữ nguyên, còn chỉ số PMI cơ bản thì giảm nhẹ so với dự phóng trong tháng 9 trước đó. Còn về về định hướng chính sách trong thời gian tới thì Fed nhấn mạnh là vẫn sẽ cân nhắc kỹ lưỡng hơn những cái dữ liệu sắp tới, trên cả về lạm phát vẫn là thị trường lao động. Và biểu đồ Botnot cũng cho thấy rằng là kỳ vọng là một lần cắt giảm lãi suất 25 điểm cơ bản mỗi năm trong cả năm 2026 và 2027. Điều này cho thấy là xu hướng hạ lãi suất chính sách vẫn đang được duy trì nhưng mà với tốc độ chậm hơn. Một điểm lưu ý ở đây đó là cuộc bầu cử chủ tịch Fed mới, và cũng như là trong tuần qua thì có thông tin là việc Fed sẽ tái bổ nhiệm 11 chủ tịch khu vực. Với việc mà Fed tái bổ nhiệm chủ tịch của 11 khu vực thì sẽ củng cố hơn về ổn định chính sách trong thời gian tới, cũng như là giảm thiểu cái rủi ro về thay đổi lập trường chính sách dưới chính quyền mới, và sẽ kiềm chế kỳ vọng nới lỏng mạnh hơn trong cái chính sách trong thời gian tới. Và đối với tác động của việc cắt giảm lãi suất chính sách đối với Việt Nam thì đối với cái động thái mà mở rộng bảng cân đối kế toán của Fed kết hợp với việc là suy giảm lãi suất trái phiếu kho bạc Mỹ kỳ hạn ngắn thì sẽ góp phần là giảm áp lực tỷ giá trong thời gian tới, từ đó là ổn định hơn, hỗ trợ cho thị trường ngoại hối Việt Nam. Thì chúng ta thấy rằng là trong tuần qua thì tỷ giá USD trên Việt Nam đồng tiếp tục hạ nhiệt tuần thứ 3 liên tiếp, đặc biệt là trên thị trường tự do và cả trên thị trường tự do và trên thị trường chính thức. Đồng thời thì chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ cũng đã giảm tuần thứ 3 liên tiếp và đưa về mức thấp nhất trong 2 tháng trở lại đây, và đạt mức là 98,4 điểm tính tới ngày 12 tháng 12. Chúng ta thấy rằng là với cái tỷ giá hạ nhiệt thì có thể sẽ làm giảm áp lực bán ròng từ khối ngoại và trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ từ thị trường thế giới của chị Hoa về việc giúp cho nhà đầu tư đánh giá được cái lộ trình sắp tới của Fed. Và chúng ta vẫn đang thấy là cái lộ trình của Fed hiện tại vẫn đang duy trì chính sách là tiếp tục sẽ hạ lãi suất. Tuy nhiên sẽ có phần thận trọng hơn với những cái dữ liệu kinh tế ngay trong cuối 2025 và 2026 dựa những cái biến động rất là của thuế quan rất là ảnh hưởng. Thêm một yếu tố thông tin tin tức đáng chú ý trong tuần qua tại Việt Nam đó chính là việc các ngân hàng thương mại đã nâng mức lãi suất các khoản tiền gửi kỳ hạn ngắn, tức là dưới 6 tháng, lên mức trần 4,75%. Việc tăng lãi suất tiết kiệm này thì làm cho nhà đầu tư trong nước khá là lo lắng, và phản ánh trong thị trường tuần qua thì thị trường chứng khoán Việt Nam cũng đã có những cái phiên điều chỉnh liên tiếp trái ngược với thị trường chứng khoán thế giới. Thì chị Hòa có đánh giá như thế nào về cái xu hướng cũng như là các kịch bản về lãi suất tại thị trường Việt Nam và liệu ảnh hưởng như thế nào đến thị trường chứng khoán? Cảm ơn câu hỏi của Trung ha. Thì đúng là việc mà tăng lãi suất tiết kiệm thì trong tuần vừa qua thì cũng là một trong những mối lo ngại của nhà đầu tư. Thì thứ nhất á, thì khi mà nhìn vào tốc độ tăng trưởng tín dụng á, thì chúng ta thấy rằng là tốc độ tăng trưởng tín dụng đang vượt xa tốc độ tăng trưởng tiền gửi. Thì các ngân hàng thương mại hiện nay đang tăng cường cho vay đáng kể, đặc biệt là giai đoạn cuối năm. Tuy nhiên á, thì cái tốc độ tăng trưởng tiền gửi này nó đang nhanh hơn nhiều so với tốc độ tăng trưởng tín dụng đang tăng nhanh hơn nhiều so với tốc độ tăng trưởng tiền gửi. Và về con số thì tính đến ngày 27 tháng 11 thì tín dụng đạt 18,2 triệu tỷ đồng, tăng 16,56% so với cùng kỳ. Đây là một con số khá là lớn, tăng 16,56% so với cuối năm 2024. Và về con số cùng kỳ năm 2024 thì là 11,47% so với giai đoạn cuối năm 2023. Trong khi đó thì tốc độ tăng trưởng huy động tiền gửi không theo kịp, cho nên là nhu cầu vốn của các ngân hàng đang rất là cao, đặc biệt là trong giai đoạn cuối năm ha. Thì chúng ta thấy rằng là điều này là khiến các ngân hàng phải đối mặt với tình trạng là căng thẳng thanh khoản. Do đó là làm lãi suất liên ngân hàng đang ở mức rất là cao, và tính đến cuối tuần qua thì lãi suất liên ngân hàng đã đạt mức rất là cao, đó là 7,37%. Đây là mức rất là cao trong nhiều năm qua. Trước tình hình đó thì ngân hàng nhà nước đã điều tiết thị trường hoạt động liên ngân hàng một cách linh hoạt hơn thông qua thì hoạt động thị trường mở, đó là nâng mức lãi suất OMO lên 4,5% trong 2 tuần vừa qua từ mức 4% trong giai đoạn trước đó, cũng như là nghiệp vụ hoán đổi ngoại tệ khi mà ngân hàng nhà nước đã thực hiện hoán đổi ngoại tệ vào ngày 5 và ngày 9 tháng 12 vừa qua nhằm hỗ trợ thanh khoản của Việt Nam đồng trên hệ thống liên ngân hàng. Còn xét về lãi suất điều hành thì chúng ta cần phải nhìn vào chu kỳ kinh tế cũng như là việc chính sách hiện tại đang hỗ trợ cho việc phát triển kinh tế. Thêm vào đó, khi mà nhìn vào chỉ số lạm phát ở Việt Nam, chúng ta thấy rằng là chỉ số lạm phát vẫn đang trong mức kiểm soát, và kỳ vọng trong thời gian tới lạm phát vẫn sẽ tiếp tục kỳ vọng là nằm trong mức kiểm soát. Do vậy là chúng tôi cho rằng là chính sách điều hành vẫn sẽ không có sự đảo ngược chính sách trong thời gian tới. Và chính sách tiền tệ của Việt Nam vẫn sẽ tiếp tục theo hướng là hỗ trợ tăng trưởng kinh tế cũng như là ưu tiên duy trì môi trường lãi suất ổn định trong thời gian tới. Còn còn đối với thị trường chứng khoán thì đối với cái xu hướng lãi suất này thì đây là Hải cho rằng đây là cái xu hướng này nó đang bình thường hóa so với cái giai đoạn tiền rất là rẻ ở giai đoạn trước đó. Tuy nhiên á, thì chúng ta cần lưu ý là với cái việc chi phí vốn cao hơn thì có thể sẽ làm giảm sức nóng của các dòng tiền đầu cơ và thúc đẩy sự phân hóa dòng tiền trên thị trường chứng khoán nhiều hơn. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ về tình hình lãi suất tại Việt Nam của chị Hoa. Thì có thể thấy là tình hình lãi suất hiện tại đối với các ngân hàng thương mại thì cái lãi suất liên ngân hàng hiện tại của chúng ta đang khá là cao trong tuần vừa rồi, phản ánh được cái nhu cầu vốn và cái sự khan hiếm vốn của các ngân hàng thương mại khi mà chúng ta tiếp tục là đảm bảo cái mục tiêu tăng trưởng về tín dụng trong năm 2025 đạt con số khá cao, đó là trên khoảng 15%. Và để làm điều đó thì các ngân hàng thương mại cũng phải cần được cái nguồn vốn dồi dào hơn. Và trong thời gian vừa rồi thì lãi suất tiết kiệm cũng như là các lãi suất của ngân hàng nhà nước đều có sự nhích tăng, nó phản ánh khá là tiêu cực đối với thị trường chứng khoán. Và quay trở lại thị trường thì trong tuần vừa qua thì thị trường chứng khoán Việt Nam đã có một tuần không mấy tích cực khi có một cái tuần giảm điểm khá mạnh là giảm khoảng 5,4% so với tuần trước đó, tức là giảm hơn 94 điểm và đóng cửa tại 1.646,9 điểm. Việc giảm này đã đánh dấu cái việc là lấy đi thành quả của 2 tuần tăng trước đó. Và thanh khoản của thị trường đã giảm gần 10%, đâu đó là giá trị giao dịch bình quân khoảng 18.000 tỷ đồng. Và trong tuần vừa qua thì khối ngoại cũng đã duy trì bán ròng hơn 5,8 nghìn tỷ so với tuần trước, khối ngoại đã mua ròng trở lại. Thì chị Hòa có đánh giá như thế nào về cái nhịp điều chỉnh hiện tại của thị trường và liệu những cái nguyên nhân chính nào mà nhà đầu tư cần quan tâm đối với nhịp điều chỉnh vừa rồi? Cảm ơn câu hỏi của Trung. Thì như là ngoài cái lo ngại về xu hướng lãi suất mà như là Trung Hòa đã trao đổi ở phần trước, thì
nhịp giảm mạnh của thị trường trong tuần vừa qua còn đến từ yếu tố định giá. Nhìn vào biểu đồ định giá, khung định giá về mức biến động thị trường, về mức biến động PE, thì trong tuần vừa qua thì VN-Index đã giảm mạnh khi mà mức định giá PE này chạm ngưỡng trung bình dài hạn. Trong đó thì nhóm điều chỉnh mạnh nhất đó là nhóm ngân hàng và nhóm bất động sản. Mặc dù là trong tuần qua nhóm Vingroup có một số thông tin rất là tích cực, như là về công bố cái kế hoạch khởi công 4 dự án tại khu công nghiệp Vinhome Vũng Áng với tổng vốn mức đầu tư là hơn 127.000 tỷ đồng. Và Vingroup cũng như là Vingroup ký kết biên bản ghi nhớ với Ấn Độ đề xuất đầu tư 3 tỷ đô để xây dựng một hệ sinh thái của ngành. Mặc dù vậy thì dưới cái áp lực chốt lời cổ phiếu Vingroup và cổ phiếu ngân hàng thì thị trường cũng đã có nhịp điều chỉnh giảm mạnh trong tuần vừa qua, cũng như là áp lực bán ròng của khối ngoại quay trở lại sau một tuần mua ròng trước đó. Vâng, có thể thấy là thị trường chứng khoán tuần qua của chúng ta là diễn biến thật sự là không tốt. Khi rất nhiều cổ phiếu mà đã điều chỉnh trong tuần vừa rồi đều đến từ các ngành trọng yếu như là ngành ngân hàng, ngành chứng khoán và ngành bất động sản. Nó kéo theo cái tâm lý lo ngại của nhà đầu tư. Thì và liệu đây có phải là một cái thời điểm mà chúng ta nên đánh giá lại thị trường, và đặc biệt là yếu tố định giá, để chọn ra được những cái cơ hội đầu tư sắp tới. Cái chủ đề ngày hôm nay đó chính là tìm điểm cân bằng sau khi thị trường điều chỉnh. Thì đây là một cái cơ hội để chúng ta đánh giá lại thị trường. Và chị Hòa có đánh giá như thế nào về triển vọng của thị trường sắp tới? Thì liệu đây có phải là một cái vùng gọi là cái vùng nền khi mà thị trường đã điều chỉnh mà chúng ta có thể tìm được cái điểm cân bằng sắp tới chưa? Và những yếu tố như thế nào sẽ giúp cho thị trường có những cái khả năng hồi phục sắp tới? Cảm ơn câu hỏi của Trung. Thì đối với triển vọng thị trường trong ngắn hạn thì chúng tôi kỳ vọng là trong tuần này thì VN-Index sẽ tích lũy và tại vùng cân bằng là từ 1.400 đến 1.800, từ 1.640 điểm đến 1.680 điểm trong kịch bản cơ sở, với việc là kỳ vọng là dòng tiền sẽ tích cực tham gia lại vào những cái cổ phiếu cũng như là những nhóm ngành đã giảm mạnh xuống mức định giá với mức định giá hấp dẫn. Tuy nhiên thì mức độ biến động có thể sẽ vẫn còn tồn tại, với cái ngưỡng hỗ trợ quan trọng là 1.600 đến 1.620 điểm. Còn những cái yếu tố mà hỗ trợ thị trường trong trung và dài hạn, chúng ta có thể quan sát là về kết quả kinh doanh quý 4 năm 2025, và chúng tôi vẫn kỳ vọng là kết quả kinh doanh quý 4 sẽ tích cực, và nhà đầu tư cần lưu ý về cái thời gian mà cao điểm công bố của kết quả kinh doanh quý 4 là từ giữa đến cuối tháng 1 năm 2026, cũng như là việc quan sát những cái triển vọng dài hạn tích cực, nhờ vào kỳ vọng tăng trưởng kinh tế vẫn sẽ tiếp tục vẫn sẽ duy trì đà tăng trưởng tích cực, với cái động lực đến từ đầu tư công và bán lẻ, cũng là như Hòa và Trung cũng có đã trao đổi trong những số Mass Talk tuần trước, cũng như là các giải pháp nâng hạng thị trường Việt Nam lên thị trường mới nổi của MSCI vào năm 2030, cũng như là cái kế hoạch đẩy nhanh hoàn thiện các cơ chế pháp lý cũng như là hạ tầng thị trường, và làn sóng IPO sôi động kể từ năm 2025 trở đi. Chúng ta thấy rằng là các thương vụ IPO lớn trong năm 2025 đến từ lĩnh vực là bất động sản, chứng khoán cũng như là bán lẻ. Thì trong lĩnh vực bất động sản trong năm nay thì chúng ta thấy là có một số thương vụ lớn đến từ Vinpearl hoặc là CRV, cũng như là những cái thương vụ lớn của thị trường chứng khoán của các công ty trong ngành chứng khoán như là Techcombank, VPBank và VPS. Đặc biệt là trong tuần qua chúng ta đón nhận một thông tin, đó là công ty cổ phần đầu tư Thế giới di động đã xác nhận chủ trương để điện máy xanh IPO và niêm yết từ vào năm 2026, nhờ vào cái nghị định 245, đó là việc đơn giản hóa cái thủ tục niêm yết cũng như là rút ngắn cái thời gian niêm yết từ 90 ngày xuống 30 ngày, thì kỳ vọng là sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các thương vụ IPO trong thời gian sắp tới. Vâng, cảm ơn những chia sẻ rất là chi tiết đến từ chị Hòa về góc nhìn thị trường, cũng như là cái triển vọng mà nhà đầu tư có thể là chúng ta liệt kê ra, và chúng ta cùng đánh giá lại cái thị trường, cũng như là chọn ra được những cái cơ hội và những cái thử thách đối với những cái nhóm ngành mà chị Hòa có vừa nhắc tên, và có thể kỳ vọng sắp tới là những cái thương vụ IPO sẽ nối tiếp năm 2025 được diễn ra tích cực. Và trước khi đến với phần câu hỏi đến từ khán giả gửi về chương trình, thì mời quý nhà đầu tư hãy dành một phút để xem vào các sản phẩm của công ty chứng khoán Mirae Asset.
Vâng, và rất vui là Trung vừa nhận được những câu hỏi rất là hay của khách mời gửi đến chương trình ngày hôm nay. Và câu hỏi đầu tiên đó chính là chị Hoa có đánh giá như thế nào về tác động của luật thuế thu nhập cá nhân sửa đổi? Liệu đây có phải là một cái thông tin tích cực đối với thị trường tiêu dùng sắp tới hay không? Cảm ơn câu hỏi của quý nhà đầu tư cũng như là sự quan tâm của quý nhà đầu tư. Thì đối với luật thuế thu nhập cá nhân sửa đổi trong tuần vừa qua đã vừa được Quốc hội thông qua và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2026. Trong đó thì Hòa sẽ cập nhật một số điểm mới trong luật thuế thu nhập cá nhân sửa đổi. Thứ nhất là việc rút gọn biểu thuế lũy tiến từ 7 xuống 5 bậc. Điều này sẽ giúp giảm nghĩa vụ thuế đối với tất cả các cá nhân ở tất cả các bậc hiện hành so với biểu thuế hiện hành. Từ đó là kỳ vọng là sẽ tăng thu nhập khả dụng và có thể góp phần là gia tăng chi tiêu dùng trong thời gian sắp tới. Và một điểm mới nữa là việc tăng mức giảm trừ gia cảnh thuế thu nhập cá nhân lên 41% so với mức trước đó cũng sẽ kỳ vọng là giúp gia tăng cái thu nhập khả dụng của người dân. Thêm một điểm nữa trong luật thuế thu nhập cá nhân đó là thuế đối với hộ và cá nhân kinh doanh, đó là tăng ngưỡng doanh thu không phải nộp thuế lên đến 500 triệu đồng một năm, từ mức trước đó là 100 triệu đồng một năm. Thì thống kê cho thấy rằng là Việt Nam có hơn 2,54 triệu hộ kinh doanh, trong đó là chiếm khoảng 90% hộ kinh doanh có mức doanh thu là dưới 500 triệu đồng. Cho nên là điều này sẽ tạo thuận lợi hơn, cũng như là đặc biệt là đối với các hộ kinh doanh vừa và nhỏ. Cho nên kết hợp những cái yếu tố này, Hòa cho rằng là đối với cái luật thuế thu nhập cá nhân mới sửa đổi này thì sẽ là một trong những yếu tố rất là tích cực đối với ngành tiêu dùng trong thời gian sắp tới. Vâng, cảm ơn câu trả lời rất là chi tiết của chị Hòa. Đối với một cái vấn đề thuế là rất là nhiều người quan tâm, đặc biệt là các hộ kinh doanh trong thời gian vừa rồi và các cá nhân thu nhập chịu thuế, thì có thể đây là một trong những một cái thông tin tích cực tác động đến cái thị trường tiêu dùng và cái sức mua trong nước trong thời gian sắp tới. Vốn là thị trường tiêu dùng Việt Nam vẫn đang chịu khá là nhiều áp lực trong thời gian vừa rồi, đặc biệt là cái nhu cầu bán lẻ và nhu cầu tiêu dùng của trong nước có những cái sự khó khăn nhất định. Thì liệu đây là cái vấn đề mà giảm thuế thu nhập cá nhân thì trong thời gian sắp tới có thể là giúp cho nhu cầu tiêu dùng trong nước sẽ được cải thiện hơn đáng kể. Và cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của chị Hòa rất là chất lượng trong ngày hôm nay. Và Trung xin tóm tắt một số cái điểm chính trong cái phiên live sáng ngày hôm nay, đó chính là về việc là trong tuần vừa qua thì Fed đã có công bố lại hạ lãi suất xuống khoảng 3,5 đến 3,75%, là lần hạ lãi suất thứ 3 liên tiếp trong năm nay, và cho thấy là chính sách điều hành của Fed vẫn đang trong xu hướng là tiếp tục là nới lỏng chính sách tiền tệ, và cũng sẽ theo dõi thêm những cái diễn biến mới trong thời gian sắp tới để đánh giá thêm những cái chu kỳ hạ lãi suất mới, như chúng ta có một lần hạ lãi suất trong 2026 và 2027. Và đối với thị trường Việt Nam thì cái xu hướng lãi suất cũng có xu hướng là nhích dần lên trong thời gian vừa rồi, bởi vì cái yếu tố là các ngân hàng thương mại tiếp tục là bị cạn thanh khoản khi cái nhu cầu cho vay và nhu cầu tăng trưởng tín dụng trong cuối năm đối với các lãi suất như là liên ngân hàng và lãi suất tiết kiệm có phần gia tăng trong thời gian vừa rồi, và điều đó cũng ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán trong tuần vừa qua, khi liên tiếp là những cái phiên điều chỉnh mạnh của thị trường ngược dòng với chứng khoán thế giới. Và hiện tại thì thị trường cũng đã về lại một cái mốc gọi là trung bình, và có thể là sẽ tìm được những cái điểm cân bằng trong thời gian sắp tới. Như chị Hòa có chia sẻ, đó chính là vùng hỗ trợ tiềm năng của thị trường là 1.600 đến 1.620 điểm. Và bên cạnh đó chúng ta sẽ có những cái động lực hỗ trợ tích cực cho thị trường trong thời gian sắp tới, như là về kết quả kinh doanh trong quý tư thì được kỳ vọng khá là tích cực, cũng như là về cái việc đảo chiều chính sách tại thị trường Việt Nam thì có thể là không có, bởi vì chúng ta vẫn đang ưu tiên cho vấn đề tăng trưởng kinh tế, đặc biệt là tăng trưởng trong hai con số từ 2026 đến 2030, và đó là những cái điểm chính của thị trường tuần qua. Và chương trình Must Talk Live được tổ chức bởi công ty chứng khoán Mirasep Việt Nam đến đây xin được phép khép lại. Xin cảm ơn quý nhà đầu tư và hẹn gặp lại trong số phát sóng tiếp theo vào thứ Hai hàng tuần.